Bạn đang thèm hủ tiếu gõ, nhưng mà giờ đang dịch, bạn không có hủ tiếu gõ để ăn. Don't worry, I got your back. Công thức hôm nay là dựa theo những gì mà mình đi siêu thị mua được, cho nên là mình cố gắng làm cho nó giống nhất có thể. Nhưng mà đặc biệt là phải có tóp mỡ nha mọi người. Cái đó không thể thiếu. Mọi người nhớ chuẩn bị cho mình tóp mỡ sẵn. Bao nhiêu thì tùy thích mọi người. Chúng mình bắt đầu làm thôi. Mình đã tổng hợp sẵn phần nguyên liệu và để ở ô description cho các bạn dễ chuẩn bị nha. Đây sẽ là thành phần đạm chính cho ngày hôm nay. Cần lưu ý xương heo sẽ là nguyên liệu tốt hơn để nấu nước dùng. Lúc đi siêu thị mình không kiếm được xương heo nên mình sẽ dùng tạm đỡ sườn. Mỡ sẽ được cắt theo kích thước tùy thích, nhưng mà riêng mình thì mình thích tóp mỡ bự tí. Nên là sẽ cắt khoảng 2 cm. Nhìn nó có vẻ to vậy thôi chứ lát nữa nó tiêu hết trơn à. Củ cải trắng và cà rốt là cặp củ mà không thể thiếu trong hầu hết nước dùng của Việt Nam mình đúng không? Ở đây mình sẽ bào vỏ hai loại củ, xong rồi cắt thành từng khoanh dày. Lúc nấu nước dùng thường mình sẽ không cắt khoanh mỏng tại vì nó sẽ dễ bị nát. Ở đây chỉ có một bụng chứa thôi nên mình sẽ cắt 4 củ hành tím, vài tép tỏi. Mọi người có thể làm nhiều hơn nếu thích. 2 củ hành tím thì mình cắt mỏng để làm hành phi nè. Đừng quên tách khoanh hành ra để lúc phi nó được giòn đều hết. Xong 2 củ còn lại thì mình chỉ bổ đôi để cho vào nước dùng. Băm tỏi thành hạt nhỏ để một lát nữa cho vô phi cùng tóp mỡ. Ở đây mình chỉ nấu nước dùng cho 2 phần hủ tiếu khô nên lượng nước cũng không cần phải quá nhiều. Cho 1,2 lít nước vào nồi có dung tích lớn hơn. Many months later. Nếu các ngươi thành tâm muốn biết, ta sẽ thành thật trả lời. 2 cái khăn là để ngăn trường hợp nước chạn bờ đê. Để không thôi nó làm hư cái bếp của mình thôi. Đúng khi gần sôi thì mới cho thịt xương với củ hành tím vô. Nhớ là phải vớt hết bọt ra xong rồi hẳn cho củ vào. Xong rồi mình nêm đơn giản với hạt nêm, bột ngọt, cho thêm tí muối vô lúc đó luôn. Rồi đậy nắp lại để nhỏ lửa, ninh ít nhất trong khoảng 30 đến 45 phút. Đó là khoảng thời gian vừa đủ để cho nước dùng của mình được ngon từ thịt, ngọt từ xương. Trong thời gian chờ hầm nước dùng thì mình qua làm tóp mỡ nè. Cho tóp mỡ vô một nồi nước, thêm một chút xíu muối, chút xíu giấm.
Để lửa lớn đến khi sôi lên thì chắc nước bớt ra. Chừa lại một lượng ít thôi. Rồi bắt lên bếp lại để lửa lớn đến khi mà nước nó cạn hết thì mình chỉnh xuống nhỏ lửa. Đảo đều tay cho mỡ nó được vàng đều hết các mặt. Lưu ý, mình sẽ không cho thêm bất kỳ dầu gì hết, để cho mỡ nó tự thắng ra dầu thôi. Chiên lên đến khi mà thấy mỡ ngỡ vàng thì mình cho tỏi vô phi cùng trong khoảng 1-2 phút. Khi mà thấy cục tỏi của mình nó bắt đầu hơi vàng vàng rồi á, cho ngay 1 teaspoon nước mắm vô. Đảo đều tay xong tắt bếp ngay. Chỉ cho nó vào khúc cuối thôi nha, tại vì cho nước mắm vô lúc mà dầu đang nóng như vậy nó dễ làm khét tóp mỡ của mình lắm. Vớt hết tóp mỡ ra xong rồi lợt bỏ những cục bị khét. Dùng luôn lượng dầu đó để phi hành. Mình để nồi dầu trên lửa vừa. Khi mà thấy hành vừa ngã màu một cái là mình tắt bếp lấy ra liền luôn. Tôi vừa edit mà vừa chảy nước miếng luôn á. Mình cắt hẹ thành những khúc vừa, lát nữa mình trụng chung giá hẹ một lượt luôn. Ăn tới đâu thì trụng tới đó cho nó được tươi nha. Rồi tùy đô cắt ớt nha quý vị. Tiếp theo là mình thái lát miếng thịt cho mỏng. Theo ý kiến cá nhân thì mình thấy ăn thịt nạc dăm nó sẽ ngon hơn là thịt nạc. Có phần mỡ xen kẽ nên miếng thịt của mình sẽ không bị khô. Cho thịt vô nồi lại, nấu đến khi sôi bùng lên. Nêm lại cho vừa miệng. Vậy là xong phần nước dùng rồi đó. Giờ qua phần luộc hủ tiếu nha. Vì lý do mà ai cũng biết nên là mình sẽ ăn tạm phở khô. Đọc kỹ hướng dẫn sử dụng trước khi dùng. Là bạn đã có bát phở ngon như chị biết phở rồi. Sau khi đã chuẩn bị xong hết mọi thứ thì mình qua đến phần quan trọng nhất. Công thức tương trộn của mình gồm cứ một phần nước tương đậm đặc thì mình sẽ cho một phần dầu hào vào. Ở ngoài tiệm người ta sẽ có thêm bột ngọt để trộn nữa. Nhưng bạn nào dễ xay bột ngọt thì không nên cho nha. A few moments later.
Công nhận là nước sốt kiểu này đơn giản mà ăn rất là ngon luôn. Vị thì đậm đà mà còn thơm nữa. Cho giá hẹ đã trụng vô nè. Mình xếp thịt lên. Rồi lại thêm tóp mỡ. Phải cho thêm nha, không thêm là giận đó. Thêm miếng tiêu cho ngọt, miếng hành cho thơm. Rồi giờ măm măm thôi chứ đói quá. Mình sẽ ăn thử nha. Thèm món này lắm luôn rồi á. Mình thích ăn hủ tiếu khô rồi chứ không thích ăn hủ tiếu nước. Hủ tiếu khô với cái sốt á. Ngon quá. Chắc mỡ. Ngon quá. Cục tóc mỡ lúc nãy cắt cái là bụng nhưng mà nó tiêu còn có như đây thôi. Nó giòn. Nó sắc sắc 10 điểm. Nước quấn gì rồi. Chanh. Phải có chanh vô mới ngon. Final touch. Hồi đó thì mình ăn ở trong một con hẻm từ đường 3 tháng 2 quẹo qua cái Lotte Đe trên đường 3 tháng 2 á, thì quẹo vô cái đường đó xong rồi đi thẳng vô là sẽ có một chỗ hủ tiếu gõ bán ngay góc đường nhỏ xíu à, nhưng mà ngon. Còn một chỗ khác nữa là từ đường Cao Thắng quẹo vô cái hẻm, chỗ đó cũng ngon. Và một chỗ khác đặc biệt mình mới vừa ăn hồi đầu năm ngoái là hủ tiếu gõ vườn chuối. Trời ơi xuất sắc mà mình ngon lắm luôn á. Không là các bạn sẽ dùng ngon liền. Mình đang tiếp đây. Bye bye. Mặc dù sắp tới giai đoạn bình thường mới rồi nhưng mình vẫn mong mọi người sẽ có nhiều sức khỏe. Nhớ hãy trang bị cho mình đầy đủ giáp để bảo vệ sức khỏe bản thân cũng như là gia đình nha. Và cảm ơn mọi người rất nhiều đã xem tới đây. Bye.